Ở cuối tập 132, sau khi những người bảo vệ Vân Hy liều mạng lao lên cùng đám tiên nhân giao thủ, nhân cơ hội đó, Thạch Hạo đã liềm mang Vân Hy chạy trốn. Rất nhanh, ở trên hoang mạc rộng lớn, bế Vân Hy trên tay, hai cánh dang rộng, Thạch Hạo liền cùng nàng hướng về phương xa. Trên đường đi, thanh âm Thạch Hạo vang lên hỏi: "Cô biết gì về bình nguyên màu máu không?" Nằm trong vòng tay của Thạch Hạo, thanh âm Vân Hy vang lên đáp: "Nếu thực sự không có cách nào, chúng ta chỉ có thể xông vào chiến trường màu máu âm khí ngập trời, quỷ vật hoành hành kia thôi." Nghe vậy, Thạch Hạo không trả lời, nhìn Vân Hy một cách nhẹ nhàng, anh ấy liền bế nữ nhân kia cùng nàng tiến vào tuyệt địa. Rất nhanh, khi tới nơi, thân hình hai người đã liền đáp xuống mặt đất. Thế nhưng cũng ngay lập tức, ở phía xa, một sinh linh khổng lồ đã lao tới. Thấy thế, Thạch Hạo cũng ngay lập tức tung quyền, trong khoảnh khắc va chạm, anh ấy đã liền chấn bay sinh linh kia về phía sau. Thế nhưng, con sinh linh kia vẫn chưa bị khuất phục, ngay lập tức nó đã lần thứ hai lao tới. Giờ đây, vì lo lắng cho an toàn của Vân Hy, Thạch Hạo đã liền đưa nàng vào bên trong dược đỉnh. Sau đó, một luồng công kích đánh ra, Thạch Hạo liền phóng thẳng về phía trước và biến mất trong luồng khói bụi kia. Còn con sinh linh khổng lồ sau đòn va chạm vừa rồi không thấy Thạch Hạo đâu, nó rất tức giận, liền phóng vào lớp khói bụi và đuổi theo. Đến khi hai người dừng lại, họ đã liền xuất hiện ở tại một khu vực chiến trường cổ. Nhìn con sinh linh trước mắt, Thạch Hạo có chút kinh ngạc với thân thể của nó. Còn phía đối diện, ngay khi đuổi kịp Thạch Hạo, trên tay con sinh linh kia, một đóa hoa tỏa ra hào quang rất nhanh đã phát sáng. Chỉ trong tích tắc, con sinh linh liền đem đóa hoa kia nuốt vào trong miệng để gia tăng cường độ thân thể. Nhất thời, một màu hồng nhạt đã liền bao phủ cơ thể nó. Mang theo tiếng rít gào, nó liền đập thẳng người về phía Thạch Hạo. Thế vậy, bảo thuật nhanh chóng thi triển, Thạch Hạo liền hút lấy những tảng đá lớn, đập thẳng vào người con vượn kia. Trong khoảnh khắc va chạm, những vụ nổ ầm ầm bạo phát, làm khói bụi mịt mù. Nhân cơ hội đó, Thạch Hạo liền đánh ra một đòn tuyệt sát, lấy mạng con sinh linh kia. Đến khi nó bỏ mạng, Thạch Hạo thân thể liền phóng lên trời cao. Anh ấy phát hiện ở nơi này có một số dược liệu quý có thể cường hóa thân thể. Bởi vậy, ngay lập tức, dược đỉnh trong tay đã liền lóe sáng. Sau đó, Thạch Hạo cũng liền thu lại toàn bộ những dược liệu quý giá ở phía dưới. Cuối cùng, làm xong hết mọi việc, Thạch Hạo cảm thấy đã an toàn mới đưa Vân Hy ra bên ngoài. Tiếp theo, hai người nhanh chóng tiến về phía trước. Bất ngờ, trên đường đi, họ gặp một vài cây dược liệu phát ra ánh sáng kỳ lạ. Theo lời Vân Hy, đây chính là huyết hồn thảo có tác dụng bồi dưỡng thần hồn. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng nhanh chóng hái đi toàn bộ những cây dược liệu kia. Sau đó, anh ấy liền cho nó vào miệng và ăn hết. Thế nhưng, loại cỏ kia lại sinh ra một chút tác dụng phụ. Bởi thế, khi ăn nó vào thân thể, Thạch Hạo đột nhiên xuất hiện dấu hiệu kỳ lạ. Thế vậy, Vân Hy đã liền lao tới đỡ lấy nam nhân kia. Sau đó nàng nói, Thạch Hạo thật giống với một người mà nàng từng quen. Thế nhưng đang trong lúc hai người nói chuyện với nhau thì ở phía xa, một đám người cưỡi trên mình hung thú lại đột nhiên xuất hiện. Thấy đám người kia, Thạch Hạo cùng Vân Hy nhanh chóng nhận ra, đám người này mới chính là chân thần, thực lực còn cao hơn thần hỏa cảnh một bậc. Thế nhưng, đám người kia lại muốn tấn công hai người Thạch Hạo. Bởi vậy, Vân Hy và đám người kia liền cãi cọ qua lại. Cuối cùng, đám người kia phách lối. Ngay lập tức, ánh sáng tím bao phủ lấy cơ thể, một đòn công kích cũng liền đánh thẳng về phía trước. Thế vậy, Thạch Hạo cũng nhanh chóng vận dụng bảo thuật, ánh vàng bao phủ lấy cơ thể, thu lại Vân Hy, Thạch Hạo liền thuấn di chạy thoát. Ở giữa không trung, mặc cho công kích từ đám người kia không ngừng lao tới, Thạch Hạo hai cánh dang rộng, anh ấy liền phóng người hướng về phương xa. Và sau một hồi tháo chạy, Thạch Hạo rốt cuộc cũng thoát được đám người kia. Thời gian trôi qua, ở tại một nơi hoang vắng, hai người cũng dừng lại. Khi màn đêm buông xuống, hai người ngồi đối diện với nhau, ở giữa họ là một đống lửa đang bập bùng ánh sáng. Nhìn Thạch Hạo trước mắt, Vân Hy có chút quen thuộc. Bất chợt, hình ảnh chàng thiếu niên năm đó lại hiện lên trong tâm trí nàng. Còn Thạch Hạo, anh ấy vẫn không nói cho Vân Hy biết thân phận thật sự của mình. Bởi vì nếu như thân phận của mình bại lộ, cả hai sẽ gặp phải nguy hiểm. Bởi vậy, ngồi quanh đống lửa, hai người nói chuyện với nhau rất nhiều. Và tất nhiên, Thạch Hạo cũng không quên trêu chọc một chút, khiến Vân Hy đỏ mặt. Đến khi sắc trời dần sáng, cả hai lại tiếp tục đi tiếp về phía hoang mạc phía xa, một hành trình mới lại bắt đầu với cả hai. Đến đây thì hết tập 133 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.